Một chiếc ví không được bảo vệ bằng nòng súng thì chẳng khác nào cái túi tiền của kẻ khác. Khi người Nhật, những người từng trải qua thời kỳ bong bóng kinh tế, nghe câu nói này, trong lòng họ luôn dâng lên một cảm xúc phức tạp, vừa đau đớn, vừa uất nghẹn, lại vừa đầy suy ngẫm. Nhìn lại lịch sử, năm 1985, khi không thể đánh bại Nhật Bản trên mặt trận kinh tế, nước Mỹ đã thô bạo lấy lý do giải quyết thâm hụt thương mại để ép Nhật ký hiệp định Pearl Harbor nổi tiếng. Kết quả sau đó, ai cũng biết, đồng yên bị buộc phải tăng giá, bong bóng tài chính vỡ tung và Nhật Bản chính thức rơi vào 30 năm mất mát, là nền kinh tế lớn thứ hai thế giới khi ấy. Tại sao Nhật Bản lại không dám phản kháng? Năm 1989, hai nhân vật nổi tiếng là Ishihara Shintazo, một chính trị gia cực hữu tai tiếng, và Mojita Akio, nhà sáng lập Sony, đã cùng viết cuốn sách mang tên Japan Can Say No, Nhật Bản có thể nói không. Sở dĩ họ dám hô lên khẩu hiệu ngạo nghễ như vậy là vì nền kinh tế Nhật thập niên năm 1980 đang ở đỉnh cao nhất lịch sử, cho họ niềm tin và sức mạnh để cất tiếng. Sau Thế chiến II, Nhật Bản dựa vào năng suất sản xuất cực cao và hệ thống công nghiệp kỷ luật tuyệt đối, tạo ra hàng loạt sản phẩm công nghiệp chất lượng cao, giá thành thấp, bán khắp thế giới. Dưới sự hỗ trợ của Mỹ, Nhật đã vươn lên, trở thành nền kinh tế lớn thứ hai toàn cầu vào năm 1968. Người Nhật tự hào vì trong làn sóng phát triển kinh tế thế kỷ 20, các ngành xe hơi, điện tử, bán dẫn và thép đã trở thành trụ cột không chỉ của Nhật mà của cả thế giới. Xe Toyota và Honda từng là kẻ thù cũ, tràn ngập các con phố ở nước Mỹ, điện tử Sony và Panasonic đi vào hàng trăm triệu gia đình, hàng Nhật trở thành biểu tượng của chất lượng. Đến năm 1980, thặng dư thương mại Nhật và Mỹ đạt 10 tỷ đô, chỉ 5 năm sau, con số này tăng gấp 5 lần, lên 50 tỷ đô, một con số khổng lồ vào thời điểm đó. Trong quá trình ấy, ngành sản xuất của Mỹ chịu cú sốc chưa từng có trước sự cạnh tranh gay gắt của xe Nhật, tỷ lệ thất nghiệp trong ngành xe hơi đi chót tăng vọt, còn tâm lý chống Nhật trong dân Mỹ thì bùng nổ. Ngay từ năm 1981, các công nhân ngành xe hơi ở Detroit, thuộc Liên hiệp Công nhân xe hơi Mỹ, đã thể hiện sự căm ghét ấy một cách cực đoan. Họ tụ tập, cầm búa sắt, đập nát một chiếc Toyota mới tinh trước ống kính của hàng loạt phóng viên. Trong tiếng reo hò của đám đông người Mỹ, chiếc xe vỡ tung, thân méo mó, kính vụn văng khắp mặt đất. Khoảnh khắc ấy, mối hận của công nhân Mỹ với đồng nghiệp Nhật được bộc lộ rõ ràng đến tàn nhẫn. Và khi truyền thông lan truyền rộng rãi sự kiện đập xe Nhật, nó trở thành biểu tượng cho cuộc xung đột kinh tế Mỹ-Nhật đang âm ỉ bùng cháy. Đến năm 1987, khi đã bị ngành công nghiệp Nhật Bản tấn công dữ dội, người Mỹ mất hết kiên nhẫn và lại một lần nữa dàn dựng một vở kịch đập hàng Nhật giữa thanh thiên bạch Nhật. Ngay trước tòa nhà Quốc hội Mỹ, giữa đám đông phóng viên, nghị sĩ Mỹ Bentley giơ cao một chiếc búa sắt nặng trịch, rồi đập thẳng vào một chiếc radio hiệu Toshiba nhằm phản đối thặng dư thương mại khổng lồ của Nhật đối với Mỹ, và đặc biệt là việc Toshiba từng bán công nghệ nhạy cảm cho Liên Xô. Đó không chỉ là một màn trình diễn, mà là lời cảnh cáo công khai của Mỹ gửi đến Nhật Bản. Trong con mắt Washington, họ tin rằng nếu không có sự giúp đỡ của Mỹ sau chiến tranh, thì nền kinh tế Nhật làm sao có được thành tựu hôm nay, thế mà giờ lại dám kiếm tiền từ người Mỹ. Với tâm lý đó, chính phủ Mỹ lập tức hành động. Trong các cuộc họp ở Washington, các nghị sĩ phẫn nộ, hô hào đánh thuế thất cao lên hàng Nhật. Năm 1984, Bộ Thương mại Mỹ công bố một báo cáo buộc rằng chính phủ Nhật có tình giữ đồng yên ở mức thấp để thúc đẩy xuất khẩu, khiến Mỹ mất hàng trăm nghìn việc làm. Khẩu hiệu "Tôi là người Mỹ, yêu nước thì không dùng hàng Nhật" vang lên khắp nơi, làn sóng bảo hộ thương mại lan rộng toàn nước Mỹ. Nhưng phía Nhật Bản cũng đã chuẩn bị sẵn tâm thế đối phó. Bộ trưởng Công nghiệp và Thương mại Nhật khi đó, Tanaka Yokusu, tìm cách kéo dài thời gian đàm phán nhằm giảm bớt áp lực trừng phạt thương mại từ Mỹ. Trước ống kính truyền thông, ông cúi đầu, khiêm nhường nói: "Nhật Bản rất vui lòng tăng nhập khẩu hàng Mỹ, hy vọng Hoa Kỳ đừng có ác cảm, xin hãy hiểu cho chúng tôi." Nhưng những lời nói mềm mỏng ấy không làm dịu đi cơn giận dữ của Washington. Bộ trưởng Tài chính Mỹ, Jim Baker, tỏ rõ thái độ cứng rắn. Trong một hội nghị năm 1985, ông thẳng thừng cảnh báo, nếu Nhật không hợp tác, giải quyết vấn đề thâm hụt thương mại, Mỹ sẽ đơn phương hành động. Lời đe dọa đó khiến chính phủ Nhật, dù giàu có và tự tin đến mấy, cũng lập tức hiểu ra, nếu không cúi đầu, Mỹ có thể sẽ dùng đến vũ khí quân sự và chính trị. Thực tế, quyền kiểm soát của Mỹ đối với Nhật chưa bao giờ chỉ dừng lại ở kinh tế, sự khống chế thật sự nằm ở lĩnh vực quân sự và chính trị, nơi Hoa Kỳ nắm chặt tiết hầu Nhật Bản. Về điều này, Ishihara Shintazo, chính trị gia cực hữu khét tiếng của Nhật, từng viết đầy phẫn uất: Nhật Bản sau chiến tranh chẳng khác nào một con chó bị thiến, quốc gia và dân tộc Nhật đã bị tước đoạt hoàn toàn quyền tự chủ. Và ông không hề nói sai, sau Thế chiến II, theo Hiệp ước San Francisco, Nhật Bản bị tước gần như toàn bộ quyền tự chủ về quân sự, trở thành một quốc gia phụ thuộc quân sự của Hoa Kỳ. Chỉ cần nhìn vào các căn cứ quân sự Mỹ tại Nhật, từ Yokosuka đến Okinawa có hơn 50.000 lính Mỹ đóng trên lãnh thổ và hải phận Nhật Bản. Trên danh nghĩa, họ bảo vệ Nhật,
khỏi mối đe dọa Liên Xô, nhưng trên thực tế, đây chính là thanh gươm Damocles mà Mỹ treo lơ lửng trên đầu Nhật Bản. Nếu Nhật dám bất tuân, thì chỉ cần một lệnh của Tổng thống Mỹ, quân đội Mỹ có thể ngay lập tức chặn đầu Thiên Hoàng. Sự lệ thuộc và đe dọa về quân sự, cộng thêm sự can thiệp xấu sắc về chính trị, đã khiến Nhật Bản mãi mãi phải cúi đầu trước Mỹ, dù trong lòng vẫn âm ỉ niềm uất hận, không thể nói thành lời. Năm 1985, Bộ trưởng Tài chính Mỹ, Jim Baker, trực tiếp ra tay, gây sức ép khủng khiếp lên Nhật Bản. Tại nhiều diễn đàn quốc tế, Baker không hề giữ thể diện cho Nhật, thẳng thừng tuyên bố rằng Nhật Bản phải nhanh chóng hành động, giảm thâm hụt thương mại với Mỹ, nếu không tuân theo thì hãy sẵn sàng hứng chịu các biện pháp trừng phạt nặng nề. Cũng trong năm ấy, Quốc hội Mỹ thông qua đạo luật thương mại và cạnh tranh toàn diện, trao cho Tổng thống quyền áp thuế trừng phạt đối với những quốc gia bị Mỹ coi là thực hiện thương mại không công bằng, mà Nhật chính là mục tiêu hàng đầu. Không dừng lại ở đó, Mỹ còn dùng cả hệ thống tư pháp để giết Nhật. Cũng trong năm 1985, tập đoàn Toshiba bị cáo buộc bán công nghệ máy công cụ chính xác cho Liên Xô, vi phạm luật kiểm soát xuất khẩu và lập tức chịu sự trừng phạt nặng nề từ Washington. Dưới sức ép trực tiếp từ phía Mỹ, Văn phòng công tố Tokyo buộc phải bắt giữ nhiều lãnh đạo cấp cao của Toshiba. Công ty này bị phạt 15 tỷ đô la Mỹ, một con số khổng lồ vào thời điểm đó, và phải cam kết trong 3 năm không được phép xuất khẩu sản phẩm sang thị trường Mỹ. Đó chính là cú đập cảnh cáo mà Mỹ dành cho Nhật Bản. Giữa vòng vây của sức ép quân sự, kinh tế và chính trị, chính phủ Nhật gần như không còn khả năng phản kháng. Ngày 22 tháng 9 năm 1985, tại khách sạn Plaza ở New York, năm cường quốc, Nhật Bản, Mỹ, Anh, Pháp và Tây Đức tổ chức cuộc họp giữa Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương của mỗi nước và cùng ký vào bản hiệp định Plaza nổi tiếng. Nội dung hiệp định quy định rằng các quốc gia ký kết sẽ phối hợp can thiệp vào thị trường ngoại hối nhằm đẩy đồng yên lên giá, qua đó làm suy yếu năng lực cạnh tranh xuất khẩu của Nhật Bản. Khoảnh khắc ký tên lên bản hiệp định, gương mặt phái đoàn Nhật đầy uất nghẹn và bất lực. Họ hiểu rất rõ rằng khi thỏa thuận này có hiệu lực, mô hình tăng trưởng dựa vào xuất khẩu, niềm kiêu hãnh của Nhật suốt hàng thập kỷ sẽ tan vỡ. Nhưng đối mặt với áp lực và dụ dỗ từ Mỹ, Nhật đành phải cúi đầu chấp nhận thất bại. Một quốc gia không nắm được nòng súng trong tay, dù kinh tế có hùng mạnh đến đâu, cũng chẳng thể cứng rắn được trước kẻ cầm súng. Có thể nói, sự thỏa hiệp của Nhật Bản khi ấy chính là hành động thần phục trước bá quyền Mỹ, và ngay sau khi hiệp định Plaza được ký kết, tỷ giá đồng yên lao vọt lên như một con ngựa hoang vừa thoát chuồng, tăng giá điên cuồng, mở đầu cho chuỗi bi kịch kinh tế kéo dài suốt nhiều thập kỷ sau. Năm 1985, tỷ giá là 1 đô la Mỹ đổi được 240 yên Nhật. Thế nhưng đến năm 1988, con số này chỉ còn 120 yên, tức là đồng yên đã tăng giá tới 100% chỉ trong 3 năm. Người chịu tác động đầu tiên chính là các doanh nghiệp xuất khẩu Nhật Bản. Xe của Toyota tại thị trường Mỹ bỗng đắt gấp đôi, đơn đặt hàng sụt giá mạnh, sản phẩm của Panasonic cũng mất sức cạnh tranh nghiêm trọng, lợi nhuận giảm sâu và công ty buộc phải cắt giảm nhân sự để tồn tại. Để đối phó với tình hình đó, chính phủ Nhật Bản tung ra chính sách tiền tệ nới lỏng, hạ lãi suất mạnh mẽ với mục tiêu kích thích kinh tế trong nước. Nhưng đời không như mơ, liều thuốc mạnh này không những không cứu nổi nền kinh tế mà còn tạo ra một quả bong bóng khổng lồ. Biểu hiện rõ nhất là thị trường chứng khoán. Năm 1989, chỉ số Nikkei tăng vọt lên 38.915 điểm. Giới đầu tư phát cuồng lao vào mua cổ phiếu như mất trí. Thị trường bất động sản, đặc biệt ở Tokyo, cũng bùng nổ dữ dội. Giá đất thương mại tại khu Ginza có thời điểm tăng lên đến 10 triệu yên một mét vuông, tức khoảng 75.000 đô la Mỹ mỗi mét vuông. Khi ấy, người ta còn tự hào khoe rằng tổng giá trị đất của Nhật đủ để mua cả nước Mỹ. Dưới chính sách lãi suất thấp, doanh nghiệp Nhật điên cuồng vay tiền mở rộng đầu tư, ngân hàng cho vay như phát không. Bề ngoài, nền kinh tế Nhật trông vô cùng hưng thịnh, nhưng thật ra chỉ là lâu đài xây trên cát. Đến năm 1990, bong bóng kinh tế Nhật chính thức vỡ tung, chỉ số Nikkei sụt xuống còn 14.309 điểm, mất hơn 60% giá trị. Thị trường bất động sản sụp đổ theo, hàng loạt người Nhật mất trắng chỉ sau một đêm. Từ đó, nền kinh tế Nhật rơi vào 30 năm mất mát. Vậy nguyên nhân gốc rễ nằm ở đâu? Hiệp định Plaza quả thật là ngòi nổ trực tiếp cho thảm kịch này, nhưng sâu xa hơn, vấn đề nằm ở chỗ Nhật Bản không phải một quốc gia thực sự độc lập, quân sự phụ thuộc vào Mỹ, chính trị không dám phản kháng Mỹ, còn kinh tế, cái ví tiền của Nhật, thực chất là túi tiền mà người Mỹ muốn lấy lúc nào cũng được. Từ việc đồng yên tăng giá đến khi bong bóng vỡ, mọi bước đi của Nhật đều nằm trong tính toán của Washington. Nhật Bản muốn thoát ra nhưng không đủ sức. Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.